Xin chào tất cả các bạn, rất vui được gặp tất cả các bạn trong chuyên mục về toán thằng thầy Lợn nha các bạn. Thì hôm nay là nói về chứng minh chia hết cho 57. Thì để giải quyết bài chứng minh ở dưới D bằng 7 mũ 1 cộng 7 mũ 2 cộng chấm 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 đến 7 mũ 2010 thì chia hết cho 8 và chia hết cho 57. Thì mình hướng dẫn chia hết cho 57 nha các bạn. Và tương tự các bạn hãy làm chia hết cho 8 nha. Rồi, thì để giải quyết bài này các bạn phải phân tích cái đề ra làm sao ra hai ra tích của hai số thì nó sẽ chia hết. Thì tích của hai số này sẽ chia hết cho A hoặc A nhân B sẽ chia hết cho B. Thì tương tự các bạn hãy biến đổi cái hàng D này về dạng tích mà có một số gì đó chia hết cho 57. Thì mình viết lại đề nè, D bằng 7 mũ 1 cộng 7 mũ 2 cộng 7 mũ 3 cộng chấm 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 cộng 7 mũ để mình viết 7 mũ 2 không 10 bớt đi 1 nghĩa là 2 7 mũ 2 không 0 9 tiếp tục bớt đi là 7 mũ 2 không 0 8. Ok chưa? Và các bạn thấy rằng ba thằng này nhóm lại và tương tự các bạn nhóm ba thằng lại hết tất cả thì mình thấy rằng có chung gì ạ? 7 mũ 1 nè, mang ra còn lại thì các bạn mang hết ra còn lại 1 nha các bạn. Cộng 7 mũ 2 mang 7 mũ 1 cộng 7 mũ 1 cộng 7 mũ 2. Tương tự ở đây mình mang được 7 mũ 2008 và còn lại 1 cộng 7 mũ 1 cộng 7 mũ mũ 2. Và các bạn tính trong mặt này thì nó sẽ ra là bao nhiêu ạ? 7 mũ 1 nhân 57 cộng chấm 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 đến 7 mũ 2008 nhân cho 57. Và tất cả những thằng này đều có chung là 57. Các bạn mang 57 ra nhân mở ngoặc 7 mũ 1 chấm chấm đến 7 mũ 2008. Rồi, thì hàng này tích của 57 nhân với một số thì sẽ chia hết cho 57. Vậy các bạn kết luận D chia hết cho 57. Tương tự chia hết cho 8 các bạn cũng làm tương tự nha các bạn. Xin lỗi tất cả các bạn. Rồi, thôi xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn. Trong quá trình hướng dẫn có chỗ nào bị sai, có chỗ nào bị thiếu, các bạn cố gắng comment giúp lại là khắc phục những đoạn clip sau trở nên hay và ý nghĩa hơn. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại mọi người. Xin cảm ơn. Bye bye.